Một đôi còi Denso đẳng cấp anh ạ. Đôi còi Denso này để lắp con xe, đôi còi Denso 12V để lắp cho con xe này. Con này thì dùng dùng còi điện, không phải dùng còi hơi anh em nhé. Thì nếu mà chúng ta mà lắp ấy thì là chúng ta sẽ phải lắp cái phần loa này nó phải check xuống bên dưới. Cái phần loa check xuống bên dưới thì nước nó đỡ vào, hoặc là nước nếu mà đi nó có bắn vào thì nó lại chảy ngược lại ra. Nếu mà chúng ta mà chỉ cần lắp chéo lên như này, nước nó chảy vào trong cái loa này đã làm cho cái còi của chúng ta bị chết. Vì bên trong này nó là hệ thống cuộn điện và cái màng loa. Đấy, làm cho cái còi chúng ta sẽ kêu rè ngay lập tức. Thì anh em để ý khi mà chúng ta lắp còi nhé.